nay chúng ta sẽ học bài Happy New Year. Happy New Year đầu tiên phải chuẩn bị hợp âm trước. Hợp âm la trưởng, si thứ bảy, rê trưởng, la trưởng, bát đô thăng. Hợp âm mi sức 4, hợp âm si thứ bảy trừ 5. Hợp âm đô thăng 7, pha thăng trưởng 7. Và có hai cách. Phần tiểu khúc mình sẽ đàn 8 bit ballad. Cách đàn như sau: dây bát, dây ba, dây một, dây hai, dây ba, dây bát. Phần điệp khúc đàn 16 bit ballad. Cách đàn như sau: dây bát, ba, hai, ba, một, ba, hai, ba, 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 bát. Ở phần dạo đầu, ta sẽ bấm la trưởng ngăn 5, bấm gọn lại. Đầu tiên sẽ rải hợp âm la, xí, la, đô thăng thứ 7, bát la trưởng. Si thứ bát la. Mi trưởng bát la. Câu dạo. Lời hát, lời một, 8 bit ballad. And the fire was a broom. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. Mi 7 sức 4. In the hands of the party. Si thứ 7 dáng 5. And the morning seems so way, so alive. Yesterday. La trưởng bát đô thăng. Now the time for to say. Phần điệp khúc ta sẽ diễn 16 bit ballad. Happy New Year, Happy New Year. Câu 2, câu 3 ta cũng đàn như câu 1.